Khu Quản lý Đường bộ 4 cho biết từ ngày 7 tháng 10 sẽ phối hợp cùng các đơn vị liên quan tạm đóng một đoạn đường với chiều dài khoảng 700 m trên quốc lộ 51 đoạn qua thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai để sửa chữa. Hướng đóng đường là từ Bà Rịa Vũng Tàu đi Đồng Nai. Ở chiều ngược lại, phương tiện vẫn lưu thông bình thường. Thời gian đóng đường dự kiến 4 ngày. Trong những ngày này, các đơn vị sẽ sửa chữa đường 24/24 giờ. Lực lượng chức năng sẽ phân luồng phương tiện lưu thông theo hướng khác để tránh đi qua đoạn đường bị đóng. Ngay sau khi sửa chữa xong, các đơn vị tiếp tục sửa chữa tại các giao lộ bị hư hỏng nặng, dặm vá mặt đường trên toàn tuyến quốc lộ 51, thời gian dự kiến là 15 ngày.